bờ sông yêu xưa ta áo thức tha mi miều, sao không thấy về Ninh Kiều. Cái này là gọi là tắt ráng đó nha các bạn. Đây là một cái đò này chạy lạc nha các bạn. Này là đò chở thê chứ không phải là đò ngang sông nha. Ngay đây là còn Bạch Viên, nhưng mà đò này là đò đò chở kiển, đò chở mấy cái gốc nhãn á. Cái này mấy cái biệt thự lớn á, người ta đem về là thời gian nó có trái ăn luôn. Nó có bán cây vú sữa không cô?
có trái là mình ăn luôn ha. Cái này đò này chở cái cây kiển thuê nha các bạn. Không chờ trời kia mưa lắm tìm về đâu ngày xưa lại bay trong nỗi bơ vơ vào nhau nhẹ nhàng bê phu bay về nơi bình yên chẳng còn hoang vắng chẳng còn nhớ thương bóng đêm về dù để chờ là nỗi sợ bơ vơ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
còn lại đây ai vẫn biết, còn lại đây ai luyến tiếc, còn lại đây ai bao ước mơ ta bao nhỏ, còn lại đây ai dấu vết, còn lại đây ai giá rét, còn lại đây ai nơi khó quên ta gặp nhau. Còn lại đời ấy luyến tiếc, còn lại đời ấy bao ước mơ tan vào nhau, còn lại đời ấy dấu vết, còn lại đời ấy giá rét, còn lại đời ấy nơi khó quên ta gặp nhau. Tao chung bọn mới đến phú là lạ, phải chỗ rồng bỏ chú truyền thuyết hay chỗ rồng thì rách sử thi nhỉ? Tất nhiên là rồi một ngày nữa.